Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Không khí Tết đã gần kề rồi các bạn ơi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một nồi thịt kho tàu theo cách rất hay. Không cần sử dụng nước dừa và nước màu như cách kho truyền thống, nhưng thành phẩm vẫn lên màu tuyệt đẹp, mềm ngon chuẩn vị và còn thơm đặc biệt nữa nha. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Muốn kho thịt ngon, các bạn nên chọn thịt ba rọi rút sườn hoặc là ba chỉ, vừa có nạc vừa có mỡ, giúp thịt không bị khô nè. Tuy nhiên, bạn không thích mỡ nhiều, có thể chọn thịt vai hoặc là thịt đùi đều được ha. Hôm nay mình chọn thịt ba rọi để kho nè. Thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng. Bây giờ mình cắt thịt nè. Với khổ thịt này mình sẽ cắt đôi miếng thịt ra. Sau đó cắt thành từng miếng dài khoảng 6cm, ngang khoảng 3cm là vừa. Khi kho sẽ nhanh mềm hơn. Tuy nhiên các bạn có thể cắt tùy ý các bạn nhé. Tiếp theo mình cho nước sôi vào nồi. Và mình cho thịt vào trụng sơ để bán mùi hôi và sạch hơn nè. Khi nước vừa sôi trở lại thì mình tắt bếp, vớt thịt ra. Mình sẽ đem thịt này đi rửa lại một lần nữa và để thật là ráo nước nha các bạn. Trong thời gian chờ thịt ráo nước thì mình sẽ sơ chế hành, tỏi, ớt. Mình dùng ở đây là 30g hành tím, 15g tỏi và khoảng 6 trái ớt đã lấy hạt ra rồi nha. Mình sẽ cắt và cho hết vào cối. Các bạn nên thay thế bằng 2 trái ớt sừng, loại ít cay nha. Ớt tươi giúp tạo màu thịt đẹp hơn, đồng thời món kho cũng thơm ngon hơn rất nhiều đó các bạn. Cho thêm vào một chút nước cho dễ xay nha các bạn. Các bạn cũng có thể giã cũng được. Mình xay nhuyễn, sau đó cho qua rây để vắt nước, và có thể dùng khăn lược để vắt lấy hết nước nha các bạn. Mình cho thịt qua thố để ướp luôn nè. Với 1 kg thịt, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước mắm. Mình dùng nước mắm Phú Quốc loại 30 độ đạm đó các bạn. 2 muỗng canh rưỡi nước tỏi ớt. Trộn và bóp đều cho thịt thấm gia vị nha. "15 phút sau mình trộn lên một lần nữa cho thịt ngấm đều nha các bạn. Thịt đã ướp được 30 phút rồi các bạn, mình kho thịt luôn nè. Trước khi kho, mình sẽ áp chảo phần thịt này nha. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo, rồi mình cho thịt. Vào trở đều cho thịt săn lại, và nó hơi vàng nhẹ là được ha. Như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình cho hết nước ướp thịt còn lại trong thố vào đây luôn. Để lửa nhỏ, rồi mình trộn đều thịt khoảng 1 phút nữa rồi mình tắt bếp ha. Sau đó cho thịt qua nồi để kho nè. Cho vào đây 450ml nước coca, và thêm 700ml nước. Nêm vào đây 3 muỗng canh nước mắm,
Khi nước sôi các bạn nhớ hớt bọt. Cho vào một củ hành tím và khoảng 4 tép tỏi cho nước kho mình được thơm hơn. Sau đó hạ lửa dưới trung bình và dùng một chiếc đũa gác lên thành nồi. Đậy nắp hở như vậy ha. Đậy như vậy giúp đỡ thoát hơi nước. Nước bên trong không trào ra và nước kho không bị đục. Đồng thời thịt nhô lên khỏi mặt nước không bị đen ha các bạn. Các bạn có thể dùng lá chuối hoặc là giấy nến đậy lên cũng được. Mình cứ kho như vậy cho đến khi thịt mềm nha. Thịt mình đã kho được 1 tiếng rồi nè các bạn. Phần hành tỏi lúc nãy đã ra nước thơm rồi, mình vớt bỏ ra. Sau đó mình ninh thêm 15 phút nữa cho thịt thiệt là mềm nha. Bây giờ mình hạ lửa nhỏ và không cần đậy nắp nữa nha các bạn. Khi thấy lượng nước kho còn lại 1/4 hoặc ít hơn 1/2 lượng nước ban đầu là được. Lúc này các bạn nên thử lại ha. Theo mình với liều lượng gia vị trong công thức là rất vừa. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh tùy theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Ngon quá ha. Vậy là món thịt kho coca đã hoàn thành rồi đó. Nhìn hấp dẫn chưa này các bạn? Mình dùng cơm để chia sẻ cảm nhận nha. Thịt rất thơm, mềm và thấm vị. Thịt lên màu nâu đỏ đẹp, không thua gì thịt kho nước dừa. Hình thức thì giống như thịt kho nước dừa, nhưng khi ăn mình cảm nhận được thịt thơm thoang thoảng mùi coca rất lạ, dễ chịu và cũng ngon và dễ ăn nữa nha. Không cần nước màu đường, không có nước dừa, bạn cũng có thể kho được nồi thịt ngon lành cho Tết này nhé. Cách bảo quản thịt: kho xong chờ nguội hẳn, các bạn cho vào từng hộp đủ dùng và cho vào ngăn mát tủ lạnh ăn dần, rất là tiện phải không nè? Chúc các bạn có nồi thịt kho ngon lành cho cả nhà nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.